Xin chào, mình là Thục Huyền Thục. Chào mừng các bạn đã đến với series Ăn Nói. Xin chào và cảm ơn mọi người đã theo dõi cũng như là ủng hộ series Ăn Nói. Ngày hôm nay, tập đầu tiên thì mình đã suy nghĩ rất nhiều về việc chọn một chủ đề nào sao cho vừa gần gũi với các bạn trẻ mà mình nghĩ là chúng ta cũng cần trao đổi kỹ hơn. Và đó là chủ đề môi trường. Đây không phải là một chủ đề mới. Rất nhiều phương tiện truyền thông cũng đã nói về tình trạng cấp bách của trái đất và chúng ta cũng được chứng kiến rất nhiều những chiến dịch, những sự kiện của các bạn trẻ. Tuy nhiên thì ngày hôm nay mình muốn mang đến một góc nhìn mới hơn cho chủ đề này. Đó là liệu cái cách mà mọi người đang truyền đạt thông điệp môi trường đến những người xung quanh có hiệu quả hay không? Và những người trẻ như chúng ta thì có thể làm gì để góp phần bảo vệ môi trường? Và với chủ đề này thì mình đã mời đến một người cực kỳ hợp. Đó là bạn thân nhất của mình, Lucy. Chào các bạn, mình rất vui vì đã được đến đây, được Thục mời đến đây để tham gia với Thục vào tập đầu tiên trong series của ngày hôm nay. Và như thường lệ, mỗi khách mời đến đây thì không chỉ được nói mà còn được ăn nữa. Và ngày hôm nay thì đã chuẩn bị cho Lucy một bữa ăn chay vô cùng thịnh soạn. Rồi bây giờ mời Lucy ăn thôi. Cái này chúng ta có cơm rang này, cơm gạo lứt này, nem. Chính là đậu, thì rất là hay đúng không? Chính là đậu. Đây cũng là đậu này. Thực ra ấy, nhiều người ăn chay thì người ta đang có một cái suy nghĩ là ăn chay thì nó nhạt nhẽo này, nó thiếu dinh dưỡng, thì có đúng thế không? Cái việc những người mà bắt đầu sang từ ăn chay ấy, người ta có những cái suy nghĩ đấy, những cái gọi là không thể tránh được. Tại vì người ta đang quá quen với một cái chế độ ăn mà nó rất là nhiều thịt. Thì thường khi mà một người mới chuyển qua chế độ ăn chay thì cái mối đo lớn nhất của họ là về cái việc thiếu protein từ thịt hay là thiếu đạm từ thịt. Với các cái protein từ đồ ăn chay thì mình có thể lấy từ ví dụ như là đậu, ở đây chúng ta đến với món đậu đúng không? Hoặc là các cái loại đỗ, các cái loại hạt. Thế thì thực ra là cái điều quan trọng không phải việc là mình ăn cái gì mà là chế độ của ăn như thế nào để có thể đủ chất cho cơ thể. Chắc chắn rồi, nhiều người cũng đã biết là ăn chay cũng góp phần bảo vệ môi trường. Khi mà mình sử dụng các cái thịt động vật ý, thì các bạn biết là nếu mà mình muốn ăn nhiều vật thì mình phải nuôi cái con đấy đã chứ, đúng không? Thì những cái nông trại có nuôi cái con vật đấy là một cái nguồn thải CO2 rất là lớn ra ngoài môi trường. Thì thế nên là cũng đã có nhiều nghiên cứu chứng minh rồi là với cái việc ăn chay mình giảm cái sự tiêu thụ, cái sự sử dụng các cái loại thịt động vật lại thì mình sẽ giảm được cái nhu cầu cho cái việc chăn nuôi và từ đấy mình giảm cái lượng khí thải CO2 ra môi trường. Và người ta cũng đã nói là sẽ tốt nhất nếu mà tất cả mọi người trên thế giới nói chung ăn chay một ngày trong tuần, chỉ cần một ngày trong tuần thôi là đã đạt được cái kết quả tối ưu của cái việc giảm khí thải CO2 ra ngoài môi trường. Thực ra đây thì không phải là một điều bắt buộc, đây là lựa chọn của các bạn, nhưng mà bọn mình muốn nói là ăn chay thì không hề chán, rất ngon mà cũng không hề thiếu chất, góp phần bảo vệ môi trường thôi. Đó, thế nên là mọi người có thể thử những quán ăn chay mà uy tín. Ok, quay trở lại chủ đề môi trường thì bây giờ mình sẽ cho Lucy và các bạn xem một số tấm ảnh sau đây. Chắc là tấm ảnh này mình nghĩ là cũng khá người biết đấy. Gọi là lưu truyền ở trên Facebook một thời gian là một cái minh chứng rất là rõ cho cái việc là mình thể hiện ra những cái mà mình thực sự không có ý như vậy. Nghĩa là họ đang muốn là có một cái hình ảnh bảo vệ môi trường nhưng mà thực sự thì họ không có kiến thức, không có ý thức và có thể là họ không biết là cái việc đấy nó thực sự có ý nghĩa như thế nào. Nhưng mà nhìn về một góc độ tích cực một chút thì nghĩa là khán giả hay là người dùng bây giờ cũng đang quan tâm đến một vấn đề môi trường rồi, và họ sẽ có xu hướng là lựa chọn những nhãn hàng mà có hình ảnh thân thiện với môi trường hơn, đúng không nào? Có một trường hợp khác là những bạn trẻ, họ có kiến thức này, có ý thức, nhưng đôi khi những cái cách mà họ làm lại đang phản tác dụng, gây cho những người khác cảm giác khó chịu. Có rất nhiều người cái ý thức của họ rất là tốt rồi, nhưng mà họ lại có một cái mong muốn là tất cả những người khác phải có được ý thức như họ, và điều đấy khiến cho người ta đâm ra một cái tâm lý là người ta không muốn theo cái việc đấy nữa. Thì cái việc mà mình khuyên mọi người làm rất đơn giản là mọi người hãy chấp nhận cái lối sống của xung quanh. Thế là bất cứ một cái hành động nhỏ nào mà người kia làm thì hãy đều công nhận. Ví dụ như là cái việc họ chuyển từ việc dùng ống hút nhựa sang hút giấy, thì hãy công nhận cái việc là họ đang cố gắng bước gần thôi, thay vì cái việc là bắt họ phải bỏ hoàn toàn cái việc sử dụng ống hút ra khỏi cuộc sống họ. Thực ra mình gặp một trường hợp đấy là khi mà bọn mình đang nói chuyện về môi trường thôi thì tự nhiên một bạn gần như là kiểu chỉ trích mình ấy, là thực ra make up cũng là không bảo vệ môi trường đấy, còn đừng make up nữa. Mình nghĩ là với những trường hợp như thế các bạn nên đưa cho mình một giải pháp thay vì là chỉ trích về hành động của mình, đúng không? Thì mình có thể đưa ra những cái lựa chọn khác, ví dụ như là bảo là nếu mà bạn sử dụng
nhiều make-up như vậy thì bây giờ mình có thể giới thiệu cho bạn một số các cái local brand và họ sử dụng các cái sản phẩm họ tạo ra các cái sản phẩm của họ thuần từ tự nhiên và nó organic, thì nó sẽ hạn chế được tối thiểu cái gọi là các cái lượng hóa chất có thể là môi trường. Bên cạnh đó thì chúng ta còn có rất nhiều cách, ví dụ như là những ca sĩ chẳng hạn, hoặc là những người trẻ, họ có tài năng, họ có thể lan tỏa thông điệp môi trường bằng một cách rất là hay. Ví dụ như là một cái MV này, MV có tên là Vứt Rác của hai ca sĩ mà mình nghĩ là nhiều bạn trẻ cũng biết, đấy là Tờ Linh và Logi, là hai ca sĩ người Bắc Cổ. Cái ngôn ngữ của các bạn ấy cũng rất là đời thường, rất là như các bạn trẻ gần gũi. Các bạn cũng đề cập được nhiều vấn đề, ví dụ như là cái việc nguồn điện thì bị đau này, nguồn nước thì ao này, xong rồi nói về các bạn còn nói về ô nhiễm không khí này, cùng thì vẫn là quay đi quay lại về câu chuyện là hãy rất là trong tủ. Có một cái mà rất là đơn giản thôi, nhưng mà thường thì cũng có nhiều người tại vì nó đơn giản quá, đúng bỏ qua. Đúng. Có một trường hợp rất mong muốn được đóng góp vào việc là bảo vệ môi trường bằng cách là tham gia các cái chiến dịch này, tham gia các sự kiện để lan tỏa cái tinh thần bảo vệ môi trường đến mọi người. Nhưng nhiều lúc ấy, các bạn ấy sẽ không thực sự hiểu được ý nghĩa thực sự của những việc các bạn đang làm là gì, và nhiều lúc mà các bạn còn không có đủ kiến thức để nói với người xung quanh cơ. Mình lấy ví dụ như là các cái câu của về môi trường, các bạn ấy làm cái dự án thì vì những cái mục đích tốt đẹp, nhưng mà cái cách các bạn chạy dự án thì chưa thực sự bảo vệ môi trường. Ví dụ như là khi mà mỗi khi đi học dự án mình sẽ lại kéo theo quán trà sữa, gọi rất nhiều trà sữa về, thì thường mình thấy cái việc đấy rất bình thường đúng không? Nhưng mà khi mà mình đã làm cái dự án, mình đang cố gắng lan tỏa cái thông điệp mà mất và từ cái hành động của mình nó đã không bảo vệ môi trường rồi. Mình làm cái gì thì nó phải bắt đầu từ mình đầu tiên. Có nghĩa là mình không thể lan tỏa các cái thông điệp trong khi mình không thực sự làm những cái điều đấy, và mình phải thực sự làm nó. Bản thân mình thì mình sẽ quán triệt ngay từ đầu đối với các cái thành viên trong cái dự án của mình, là trong cả quá trình thì mọi người sẽ không được xả bất cứ loại rác nào cả. Thì đấy, cái việc mà mình gọi là mình thực sự để tâm vào và mình chạy thì nó sẽ bị cái nó rất là vất vả. Nhưng mà khi mà bọn mình nhìn lại cả quá trình thì bọn mình luôn luôn tự hào là bọn mình đã tin được trong những cái giá trị bọn mình đặt ra. Và cái việc mà chạy như thế, việc mà làm những cái buổi họp như thế nó cực kỳ có ý nghĩa đúng không? Và từ những chia sẻ của Lucy thì mình có một cái keyword. Đầu tiên là công nhận này, sau đó là lan tỏa kiến thức, cung cấp kiến thức, và thứ ba là làm gương. Và cái làm gương nó cũng rất đơn giản thôi, là các bạn chỉ thực hiện và những người xung quanh họ nhìn và họ thấy được là những cái việc này họ có thể làm cho được và họ sẽ tự động áp dụng theo. Đúng. Thì cái đấy là một cái mà mình cũng khá là tự hào, đấy là rất nhiều bạn bè của mình thì sau khi mà nhìn thấy cái hành động mình làm thì họ cũng đã bắt đầu có những hành động theo. Mình đúng, rất tự hào. Mình nghĩ là những cái hành động tốt đẹp thì nó sẽ rất dễ lan tỏa. Cũng có rất nhiều cách để mà có thể góp phần bảo vệ môi trường. Ví dụ như lúc nãy thì Lucy có nhắc về việc là sử dụng các sản phẩm thay thế đúng không? Thực ra cái thực sự mà mọi người hướng đến nó không phải là cái việc thoát hẳn một cái gì ra khỏi đời sống. Đúng. Cái đấy thì có nghĩa là những cái người làm được cái rất là tốt rồi, nhưng mà cái mà mọi người muốn không phải là cái sự thường hằng hay là cái việc thay thế, là cái mọi người dùng đấy là cái việc giảm thiểu. Thay thế nó chỉ là một cái cách chống cháy cho cái những cái diễn ra. Còn cái việc cắt bỏ nó lại quá khó. Nên là cái tốt nhất mà mọi người làm là giảm thiểu. Tại vì những cái thứ mà mình đã mua về, các bạn phải xác định là một khi mình đã mua về cái gì, cái đấy chắc chắn nó sẽ bị rác. Nó gọi là sớm hay muộn thôi. Thì cái việc tốt nhất mà mình có thể làm cho môi trường đấy là giảm thiểu lượng mua lại. Thì đấy đã là một cái bước để cho mình sống xanh hơn rồi. Mọi người không nghĩ là sống xanh nó rất là kiểu đó đúng rồi, là mình phải thay đổi toàn bộ đời sống của mình phải thay đổi toàn bộ các cái sản phẩm mình dùng. Nhưng mà thực ra nó không vĩ mô như vậy, rất là đơn giản như cái việc là bạn đi vào một cái cửa hàng quần áo và bạn nhìn thấy rất nhiều loại quần áo mình muốn mua, nhưng mà bạn nhận ra là cái tủ quần áo của mình có những cái bộ này mình vẫn không thể mặc lại được, và bạn đi ra và không mua một đồ nào cả. Đấy đã là bảo vệ môi trường rồi, nó không nhất thiết phải là một cái gì đó đấy cả. Và đấy là cái thông điệp thực sự và những cái người hoạt động về môi trường như mình thì luôn muốn lan tỏa cộng đồng. Đấy là các cái hành động của các bạn có thể rất là nhỏ, đối với một cái này nó rất là nhỏ, nó gần như nó không tạo được bất cứ một cái ảnh hưởng nào cả, nhưng mà mình phải nhìn nó theo một cái hướng rộng hơn. Đấy là khi mà tất cả mọi người đều làm cái nhỏ đấy thì nó sẽ thành một cái thứ lớn, và đến lúc đấy thì nó mới tạo được cái giá trị thực sự với cộng đồng. Và cũng cảm ơn Lucy vì ngày hôm nay đã mang đến những thông điệp cũng như là những thông tin vô cùng hữu ích, và mình đồng nghĩ là không chỉ các bạn khán giả đâu mà chính bản thân mình cũng đã học được rất nhiều qua buổi nói chuyện này. Những chia sẻ vừa rồi cũng là những kiến thức về trải nghiệm cá nhân của bọn mình thôi. Đó, thế nên là bọn mình rất mong là nhận được những góp ý, những bổ sung và những góc nhìn đến từ các bạn khán giả nữa. Vậy thế nên là đừng ngại ngần comment ở phía dưới cho bọn mình biết nhé. Và nếu mà các bạn thích series và mong muốn là bọn mình có thể làm thêm những chủ đề như thế nào, rồi là bọn mình có nói thêm những góc nhìn nào, thì cũng hãy cho bọn mình biết bằng cách là like, comment và subscribe kênh Thục Huyền Thục nhé. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye.
nói luôn với các bạn là ví dụ đồ ăn này không phải là mình mua cho 2 người mà là mua cho 5 người để giúp bọn mình.